Một bạn sinh viên nữ đã bị quờ rờ tờ giờ khi đi xe khách, xe giường nằm về quê là như thế nào? Các bạn nào đang ở trên thành phố ở trọ mà thường xuyên về quê cũng như là thường xuyên đi du lịch bằng xe khách, xe giường nằm, đặc biệt là đối với những bạn nào hay đi một mình nữa nên coi hết để cẩn thận hơn nha. Và đừng quên là tag bạn bè, người thân vào để họ cùng cẩn thận với nha. Thì đây là một câu chuyện khá là hay của một bạn nữ đã gửi về cho mình và nhờ mình kể lại. Ok, mình sẽ đặt tên cho bạn nữ chính là bạn nữ, còn cái thanh niên mà không tốt kia mình sẽ đặt tên là ông Kẹ nha. Còn tài xế mình sẽ gọi tên là tài xế. Hiện tại thì bạn nữ đang là sinh viên năm 2 thì bạn lên thành phố để học đại học. Quê của bạn nữ này là ở Cà Mau, còn bạn ở trên thành phố này là ở trọ với những người bạn khác. Ở trên thành phố này thì bạn không có người thân nào cả, chỉ có một mình ở đất khách quê người thôi. Nên là việc mà bạn đi về giữa thành phố và Cà Mau như vậy á, bạn cũng chỉ đi có một mình thôi. Học ở trên thành phố như vậy thôi, nhưng mà bạn nữ thường xuyên về quê lắm ở những cái ngày lễ nè, dịp Tết, dịp lễ. Mà phương tiện để bạn di chuyển về quê như vậy thường xuyên sẽ là xe khách nè, xe giường nằm. Mà bạn nữ đã từng đi như vậy một mình rất là nhiều lần rồi, mà những lần trước không có sao cả, rất là an toàn. Mà không hiểu tại sao lần này bạn nữ lại gặp một chuyện kinh hoàng như vậy. Trong lần này thì bạn nữ cũng từ thành phố về quê để ăn lễ vài ngày. Bạn nữ cũng đặt một chuyến xe quen thuộc để về quê như mọi lần. Do là bạn đặt xe trễ quá nên là những hàng ghế phía trước đã hết rồi, chỉ còn trống hàng ghế phía sau cùng thôi. Và do là những chuyến xe khác cũng đầy người luôn rồi nên là bạn bắt buộc phải đặt cái chuyến xe này. Nếu mà không đặt nữa thì cũng không có vé để về quê luôn. Nên là cuối cùng bạn đã chọn một ghế ở hàng sau cùng. Khi mà bạn lên xe giường nằm để chuẩn bị về quê á, lúc đó từ nhà xe cũng đông, kể cả là xe cũng đông luôn, nên là bạn cũng không có quan tâm ai với ai cả. Chỉ quan tâm là để xong hành lý, soát vé rồi lên xe tìm chỗ của mình ngồi thôi. Sau khi mà bạn lên xe xong và yên vị tại cái chỗ mình ngồi rồi á, bạn ngồi bấm điện thoại. Một lúc sau thì xe cũng đã đủ người và ai cũng đã vào chỗ của người nấy rồi. Sau khi mà bạn ngồi quan sát hết một vòng á thì bạn thấy cái người ngồi bên cạnh mình là một thanh niên. Thanh niên này không ai khác đó chính là ông Kẹ, còn người ngồi trước bạn nữ này á đó chính là một chị gái. Ban đầu thì bạn nữ này nhìn ông Kẹ có một cảm giác rất là đáng nghi. Từ ăn mặc của ông Kẹ này nhìn không có đàng hoàng, cũng như những cái hành vi của ông Kẹ này á, lâu lâu nhìn bạn nữ rất là kỳ cục, kiểu nhìn chằm chằm mà nhìn gian lắm, mà khiến cho bạn nữ này khó chịu luôn. Bạn nữ quay qua chỗ khác. Lúc đó thì bạn nữ cũng không có nghĩ gì nhiều, thì chuyến xe về quê cũng tương đối là dài ấy, nên là bạn nữ có ngủ trên xe. Ngủ được một giấc đầu tiên á thì không có chuyện gì xảy ra cả. Chạy được nửa chặng đường á thì tài xế dừng xe lại, nghỉ 15 phút để cho hành khách đi vệ sinh hoặc là ăn uống này kia. Lúc này thì bạn nữ không có nhu cầu đi vệ sinh nên là bạn tiếp tục ngủ lại trên xe luôn. Thì các hành khách khác đã bắt đầu xuống xe dần rồi thì xe bắt đầu trở nên trống trải hơn, kể cả là cái chị gái ngồi trước bạn nữ này cũng xuống xe luôn. Thì ban đầu ông Kẹ cũng có xuống xe luôn, nhưng mà sau khi xuống xe xong á lên lại cực kỳ nhanh. Dường như là trên xe lúc này chỉ còn mỗi một bạn nữ chính thôi, và đặc biệt hơn nữa ông Kẹ chính là người đầu tiên quay trở lại trên xe. Kiểu là bạn nữ chính nhìn thấy mơ mơ màng thôi, tại vì lúc này bạn còn ngáy ngủ. Khi đó bạn nữ bắt đầu vào là giấc ngủ thứ hai rồi, bạn lại có một cảm giác rất là lạ. Bạn có cảm giác là ai đó đang ở gần mình, thì mở rèm ra là thấy cái anh đó đứng kế bên bạn luôn. Thấy mọi người khác vẫn chưa có lên luôn mà anh này đã lên xe rồi. Sau khi mà anh ấy thấy bạn mở rèm cửa ra như vậy á, anh ấy bắt đầu có những hành động khiến cho bạn cực kỳ khó chịu luôn. Những hành động vượt quá giới hạn khiến cho bạn không thể nào chấp nhận được. Bạn cảm thấy cực kỳ lo lắng và sợ hãi luôn, mà bạn không dám la lên. Lúc này rất là may mắn mọi người đã bắt đầu đi lên rồi. Bạn không dám ngồi lại cái chỗ của mình một lần nào nữa luôn, tại vì nó rất là gần chỗ của ông Kẹ. Lúc này bạn không có la lên mà ngay lập tức bạn thu dọn đồ đạc của mình và lên chỗ của tài xế. Lúc đó bạn nói là cái chuyện này cho chú tài xế nghe, thì chú tài xế cũng khá là lớn tuổi rồi. Lúc đó thì chú tài xế cũng không dám làm lớn chuyện, tại vì sợ ảnh hưởng tới danh tiếng á. Thì chú sắp xếp cho bạn một cái chỗ ở phía trước ngồi gần chú luôn, nhưng mà không phải là cái giường nằm, tại vì là mấy cái hàng ghế giường nằm đã có người hết trơn rồi nên là bạn chỉ có thể ngồi thôi. Cho dù là có ngồi khó chịu đi đường dài như thế nào bạn vẫn chấp nhận luôn, chứ không có dám quay về phía dưới nữa. Kiểu như là bạn bị hoảng luôn, mà xe vừa cập bến một cái là bạn xuống xe ngay lập tức lấy vali và đi luôn. Nói chung là bạn rất là sợ để gặp lại cái thanh niên kia. Kiểu như là sau cái chuyện này á, bạn cảm thấy sợ hãi hơn khi mà đi xe một mình như vậy luôn á. Và những lần đi sau đó bạn cần phải có người nhà đi cùng á, không thôi là bạn không dám ngủ luôn. Kiểu như là nó trở thành một phần trong ám ảnh trong tâm lý của bạn luôn á. Các bạn nghĩ sao về câu chuyện này, cũng như nên xử lý thanh niên kia như thế nào thì các bạn đừng quên nói cho mình biết với nha. Đừng quên lưu lại cũng như tag bạn bè, người thân vào để họ cùng cẩn thận nha. Ok, bye bye mọi người, hẹn gặp lại. Tuyệt đối chúng ta không được xem nhẹ việc bị mèo cào, bởi vì nó khá là hại, đặc biệt là những bạn thích chơi với mèo cũng như là đang nuôi mèo. Một cô bé 10 tuổi đã ra đi mãi mãi chỉ vì bị mèo cào mà xem nhẹ là như thế nào. Mọi người hãy nghe hết câu chuyện này để cẩn thận hơn nha. Thì đây là một câu chuyện khá là hay của một bạn đã gửi về cho mình và nhờ mình kể lại. Thì câu chuyện này xảy ra với họ hàng của bạn này luôn. Câu chuyện này đã xảy ra vài năm về trước rồi. Trong gia đình này có hai chị em, người chị thì đã lớn rồi, học lớp 11, còn người em mới học cấp 1 mà thôi. Hai chị em nhà này cực kỳ yêu động vật luôn, nhưng mà sinh mãi bố mẹ vẫn không chịu cho nuôi. Với lý do là bố mẹ phải đi làm, còn hai chị em thì phải đi học, không ai có nhiều thời gian để chăm sóc cho những con vật này hết. Bố mẹ thì đi làm nhiều, tăng ca thường xuyên nên là về nhà trễ lắm, còn chị em cũng phải đi học thêm nữa, về cũng trễ luôn. Cho đến một ngày kia thì người chị trên con đường tan học trở về nhà thì bắt gặp một bé mèo hoang. Con mèo này thì cũng vừa không có nhỏ đâu, thuộc dạng là mèo tam thể. Do là mèo hoang á không có chủ nuôi á nên là nhìn nó hơi bị dơ, cũng như là nó cũng hơi hung dữ nữa. Tại vì trên con đường về thì con mèo này cứ đi theo người chị này hoài luôn. Nhìn xung quanh thì cũng không tìm thấy chủ đâu, thì cũng biết được là con mèo này là mèo hoang rồi. Nên là người chị quyết định nhặt con mèo này về nhà nuôi, nhưng mà giấu ba mẹ. Chị bỏ vô ba lô của mình và đi về nhà. Về đến nhà là đi thẳng lên lầu luôn, phòng của hai chị em. Tại vì hai chị em này ở chung một cái phòng riêng nên là ban đầu có thể giấu ba mẹ được. Khi mà người em gái thấy được bé mèo như vậy cảm thấy cực kỳ vui luôn và chơi với nó rất là nhiều. Do là phấn khởi quá hay sao, chơi với nó nhiều quá tự nhiên nó cáu lên và nó không thích. Một phát là con mèo nó cào vào tay, vào người của người em gái luôn, cào mà xước mà ra xì tin dâu luôn nha. Thấy như vậy thì hai chị em cũng hoang mang lo sợ, thì người chị cũng không biết giải quyết như thế nào á. Chỉ biết là nhanh chóng lấy băng cá nhân dán lại để cầm xì tin dâu cho người em thôi. Với lại lúc đó thì hai chị em nghĩ là cái này là chuyện bình thường thôi, chơi với mèo thì bị mèo cào thôi mà, có gì đâu, cứ để mấy ngày là nó tự động hết rồi, chứ cũng không nhất thiết là phải đi khám này kia đâu, và chắc chắn là cũng không có đi tiêm ngừa gì đâu. Tưởng là không sao, nhưng mà chuyện làm gì dễ dàng như vậy. Vài ngày hôm sau đó
đó người em mới từ từ trở nên bất ổn. Lúc đó thì tự nhiên người em bị sốt, nóng lên và rất là sợ gió, sợ lạnh á, kiểu bị rét run luôn á, người bị yếu ớt và dễ bị rùng mình, thậm chí còn rất là sợ đi ra ngoài nắng, sợ ánh sáng này kia nữa, mà ngày trước đâu có như vậy đâu, và còn sợ thêm tiếng ồn ào nữa. Nhưng mà đặc biệt hơn nữa là người em có rất là nhiều triệu chứng của bệnh dại. Thấy người em như vậy á, ban đầu thì người chị chỉ dán cái miếng hạ sốt cho em thôi, nhưng mà 1-2 ngày rồi không có thấy hạ sốt gì hết trơn á. Lúc này á, người chị mới báo liền cho ba mẹ nghe. Sau đó thì người chị mới kể lại tường tận mọi chuyện cho ba mẹ nghe. Ngay lập tức thì ba mẹ mới nhận thức được tính nghiêm trọng của vấn đề rồi, và biết chắc là bệnh dại lây từ con mèo hoang này sang đứa con gái của mình rồi. Bởi vì là con mèo hoang này vừa mới được nhập về, đâu có được tiêm vaccine gì hết trơn đâu, nên tỷ lệ nó bị mắc bệnh khá là cao. Tuy nhiên thì tình trạng của người em gái khi mà nhập viện á, nó đã rất là nguy kịch và nghiêm trọng rồi. Nhưng mà chỉ sau 2 ngày trong bệnh viện thôi cũng không thể nào cứu nổi người em gái này. Bác sĩ này kia cũng cố gắng hết sức rồi, cũng bó tay, thì người em gái cũng ra đi mãi mãi. Nên là các bạn cần cẩn thận hơn và đừng xem nhẹ những cái vết thương nhỏ như thế này. Nếu mà có nuôi thú cưng á, thì nên cho mấy bé đi tiêm ngừa đầy đủ. Và nếu mà chúng ta có những vết thương từ những bé đó gây ra thì chúng ta phải đến bác sĩ ngay lập tức, và đừng có xem nhẹ là để đó đi mấy bữa rồi hết, không có hết đâu. Việc mà bị mèo cào hoặc là bị chó thì nó cũng nguy hại như nhau thôi, nên là các bạn đừng quên lưu lại cũng như tag bạn bè người thân vào để họ cùng cẩn thận nha. Ok, bye bye mọi người, hẹn gặp lại. Bạn nữ sinh lớp 12 bị HIV do một lúc yêu nhau qua lại và quờ hợp với 4 bạn trai khác nhau, và cái kết kinh hoàng là như thế nào? Các bạn hãy nghe hết câu chuyện này để rút kinh nghiệm cho bản thân mình cũng như là tự bảo vệ cho chính bản thân mình nha. Thì đây là một câu chuyện khá là gay cấn của một bạn đã gửi về cho mình và nhờ mình kể lại. Thì đây là câu chuyện xảy ra với một bạn trong trường của bạn này luôn. Ok, thì mình sẽ đặt tên cho bạn nữ chính đó là bạn nữ, còn người bạn trai chính thức của bạn nữ mình sẽ đặt tên là bạn nam nha. Vào năm đó thì bạn nữ chính học lớp 12, bạn nữ chính quen bạn nam chính cũng 2-3 năm rồi và hai bạn học chung lớp với nhau. Chuyện tình yêu của hai người đa phần ở trong trường ai cũng biết. Ban đầu thì hai bạn này yêu nhau khá là trong sáng và dễ thương, cho đến khi mà bạn nữ học lớp 12, qua sinh nhật của mình thì bạn nữ cũng đã đủ tuổi rồi, nên là bạn nữ đã cho phép mình và bạn trai đi vượt giới hạn so với lúc trước kia. Hai người đã đi đến World. Sau cái vấn đề đó thì hai người vẫn rất là yêu nhau và mặn nồng thôi. Thật ra thì những người bạn xung quanh bên ngoài cũng đâu có biết đâu, chỉ là nhìn vào hai người này rất là hạnh phúc và yêu nhau thôi. Nhưng mà tự nhiên thì cho đến một ngày kia, bạn nam chính đã phanh phui hết mọi chuyện về người yêu của mình cho tất cả mọi người đều biết. Bạn nam chính đã có đủ đầy bằng chứng và tố người yêu của mình một lúc yêu thêm 3 người khác nhau nữa. Không những là chỉ tán tỉnh yêu nhau qua lại thông thường đâu, mà đi vượt giới hạn với cả 3 người luôn, và ngày càng trở nên lạnh nhạt, ít tình cảm và ít dành thời gian cho bạn nam chính hơn. Với lý do là bạn nữ chính cảm thấy mỗi một mình người yêu mình chưa đủ đáp ứng nhu cầu về vấn đề kia cho mình, nên là bạn nữ chính mới làm đường lỡ bước và yêu thêm những người khác nhau. Sau khi mà bạn nam chính làm lớn chuyện này lên á, thì bạn nữ chính cũng biết lỗi của mình rồi và xin sự tha thứ, bởi vì là bản thân mình còn rất là nhiều tình cảm dành cho bạn nam chính á, nên là muốn quay lại. Do là hai người yêu nhau cũng khá là lâu rồi và bạn nam chính vẫn còn yêu bạn nữ rất là nhiều, cũng như là không có nỡ từ bỏ cái tình cảm này, nên là quyết định tha thứ cho bạn gái của mình. Sau đó thì hai người quay lại với nhau, nhưng mà chuyện chưa dừng lại đó. Sau hơn 2 tháng quay lại và yêu nhau thì bạn nữ chính lại ngược quen đường cũ. Sau đó thì lại bị bạn nam chính phát hiện ra bạn gái của mình lại qua lại với một người bạn trai khác nữa. Lúc này thì bạn nam chính quyết định là chia tay và chấm dứt luôn, không bao giờ quay lại và tha thứ cho người này nữa. Cho đến một ngày thì mẹ của bạn nữ chính đột nhiên gọi điện thoại cho bạn nam chính và trách móc rất là nhiều, hỏi cái kiểu như là con đã làm gì con của cô mà bây giờ nó đang bị HIV và dương tính kìa. Sau khi nhận được tin này thì bạn nam chính cũng táo hỏa lên luôn, tại vì đó giờ cũng chỉ có qua lại với một mình bạn nữ chính mà thôi. Ngay lập tức thì bạn nam cũng đến bác sĩ để khám coi bản thân mình có bị hay không, nhưng mà rất là may mắn thì bạn không có bị, tại vì đó giờ cũng có những cái biện pháp an toàn á. Không biết bạn nữ chính với những người kia thì như thế nào thôi. Chính bản thân của bạn nữ cũng không biết chính xác ai là tác nhân gây ra cái vấn đề này nữa. Thậm chí là bạn nữ còn phát hiện ra là bản thân mình đã có con ngoài ý muốn rồi. Sau đó thì gia đình bạn nữ quyết định là cho bạn nữ nghỉ học luôn và ở nhà chăm sóc con và sinh con. Và sau đó thì chuyện này bị đồn ở trong trường rất là nhiều và thậm chí là ai cũng biết. Khoảng thời gian sau đó thì mọi người trong trường ít gặp lại bạn nữ này lắm. Tuy nhiên có một lần kia thì một đám bạn đang đi chơi trên đường thì bắt gặp bạn nữ này đi vào tiệm nail với cái bụng bầu. Chắc chắn một điều là bạn nữ này không phải là nhân viên làm cho cái tiệm này rồi, mà bạn nữ chính là khách hàng để vào làm nail á. Mà mọi người hoài nghi một điều là không biết là bạn nữ này đã hoàn toàn hết bệnh chưa, lỡ làm nail chày xước ra xì tinh dâu thì như thế nào, và thậm chí có thể ảnh hưởng tới sức khỏe của những người xung quanh làm chung nữa. Theo mọi người thì mọi người cảm nhận như thế nào về trường hợp của bạn nữ chính này thì mọi người hãy nói cho mình biết với nha. Ok, bye bye mọi người, hẹn gặp lại. Hai bạn sinh viên sống thử với nhau và có con ngoài ý muốn, nhưng mẹ bạn trai không chấp nhận và bắt cô gái đó bỏ bởi vì cô gái đó là gái miền Tây. Sẽ như thế nào? Các bạn hãy nghe hết câu chuyện này nha, bởi vì nó cực kỳ gay cấn luôn á. Thì đây là một câu chuyện của một bạn đã gửi về cho mình và nhờ mình kể lại. Thì câu chuyện này là của chính bạn nữ này luôn, thì mình sẽ đặt tên cho bạn nữ chính á là bánh tráng trộn, còn bạn trai mình sẽ đặt tên là trứng cút nha. Bánh tráng trộn là cô gái đến từ Kiên Giang, còn bạn trứng cút á là đến từ Hà Nội. Hai bạn gặp nhau tại Sài Gòn khi mà học đại học chung với nhau. Năm đó thì hai bạn vừa học xong lớp 12 luôn và vừa đậu đại học và học chung trường với nhau. Hai bạn cũng là người xa quê hương để đến một thành phố khác để học đại học, đó chính là Sài Gòn. Và bánh tráng trộn và trứng cút được học chung lớp với nhau luôn. Sau 3 tháng học chung á thì hai bạn nảy sinh tình cảm với nhau. Đối với trứng cút á thì gia đình khá là có điều kiện, rất là giàu có. Còn ngược lại thì đối với gia đình của bánh tráng trộn thì có phần khó khăn hơn, nên là về việc nhà trọ, phí sinh hoạt, ăn uống đối với bánh tráng trộn cũng có phần thiếu thốn hơn. Và bánh tráng trộn có thuê một cái nhà trọ để ở tương đối là xa xôi so với trường học, tại vì chỗ đó rẻ, và việc mà đi lại đến trường đi học bằng xe bus cũng tương đối là cực nữa. Thấy như vậy thì bạn trứng cút rất là thương cho người yêu của mình, nên là bạn có offer đề nghị là người yêu của mình chuyển về ở chung với mình đi, tại vì trứng cút khá là dư dả và ở một cái nhà rất là sang xịn mịn ở gần trường học luôn. Thế là bánh tráng trộn nhận về và hai người bắt đầu cuộc hành trình sống chung với nhau.
nhau. Càng ở chung với nhau một thời gian thì hai người bắt đầu xảy ra mâu thuẫn, tranh cãi với nhau nhiều hơn. Hai bạn này ban đầu yêu nhau có 3-4 tháng là ở chung với nhau rồi nên là chưa thực sự hiểu đối phương cho lắm. Đến tháng thứ 6, thứ 7 thì dần dần hai người không còn chịu đựng được nhau nữa, nên là hai người quyết định dừng lại và chia tay nhau. Nhưng mà do là bạn nữ chưa có tìm được nhà trọ ngay lập tức để chuyển đi, nên là hai người vẫn ở chung thêm 1 tháng nữa. Và chính cái tháng đó bạn nữ phát hiện ra là mình đã có con ngoài ý muốn. Bạn Trấn Cút là một người con trai có trách nhiệm nhưng bạn rất là nhu nhược. Thế là ngay lập tức bạn Trấn Cút nhận được tin này từ bạn gái của mình thì bạn cảm thấy vô cùng lo sợ và hoảng hốt luôn. Thế là Trấn Cút nhanh chóng thông báo cái chuyện lớn này cho gia đình ở ngoài Hà Nội biết. Thì bạn Nam nói chuyện điện thoại với gia đình cực kỳ lâu để giải quyết cái vấn đề này luôn, kiểu như là hỏi han thăm dò lai lịch thông tin của người bạn gái này như thế nào, hai người quen nhau ra sao. Và khi mà biết được người bạn gái này là đến từ Kiên Giang, miền Tây á, thì gia đình hoàn toàn phản đối và ngay lập tức thì ra lệnh cho người con trai của mình đưa cô gái này đem đi bỏ, bởi vì người mẹ nói luôn là không có ưng cô gái này và không có cưới xin gì hết. Ăn cơm trước kẽn thì không có vụ cưới ở đây. Thì Trấn Cút cũng nói lại điều đó với bạn gái của mình á, nhưng mà cô ấy không có chịu, tại vì bán nhắn trộm rất là muốn giữ nhưng là không có tiền sinh và nuôi.